Hi, xin chào mọi người đã quay lại với Forbes TV. Xin lỗi các bạn nha, Forbes lâu lắm rồi không có làm video các bạn. Chung bây giờ biết các bạn, nó khác ngày xưa nhiều quá. Vô vấn đề luôn các bạn. Bro, má bro chơi kiểu nào mà chơi lớn vậy bro? Má bro chơi sao mà bro? Má dâng luôn thủ cấp cho người khác luôn. Thì làm sao mà ai chơi lại bro nữa? Má bro chơi vậy thì thực sự fan kêu mình nghiên cứu tâm lý của bro. Má mình không nghiên cứu nổi bro. Má bro chơi lớn quá. Thật sự luôn. Quá lớn quá. Chơi cú quá lớn. Chấn động cả thế giới luôn mà. Không? Việt Nam lên tầm châu lục là nhờ bro luôn. Thì làm sao mà Forbes TV có thể là kham nổi cái nhiệm vụ phân tích tâm lý của bro được. Má quá dữ bro. Thì đó là những cái mà suy nghĩ của mình khi mà mình coi cái video đó trong 10 giây đầu tiên. Còn bạn nào nha, hay là đứa nào mà nói anh Forbes á, làm có 4 nhát anh Forbes, 7, 6 nhát rưỡi tụi em coi kỹ chưa? Coi zoom lại, phải coi mấy chục lần á, đếm lại cho anh, ok, 6 nhát rưỡi, đó là sự thật. Hôm nay á, Forbes xin làm một chủ đề mà chắc chắn là các bạn nào cũng biết rồi, đó là vụ án của Nguyễn Xuân Đạt. Thậm chí á, nếu bây giờ mình nói cái tên này ra đó, hay là cắt kiếm tiền liền luôn bây giờ, xong nói cái tên này ra luôn, thì để cho anh chị nào mà chưa biết hay bạn nào chưa biết về vụ án này thì Forbes xin tường thuật lại một cách ngắn gọn nhất thôi trong cái khả năng hiểu biết của mình. Vào ngày 8 tháng 7 là sinh nhật của Forbes luôn các bạn, má trùng hợp vậy luôn á. Có một cái đoạn video được release ra. Trước đó là vào tháng 2 á, nó đã release rồi trên dark web với giá là $700 là coi full luôn. Đầu tiên á, là có một thằng đàn ông nằm ngửa và cái đầu á, là để trên một cái thớt. Và thằng đàn ông này á, dùng một cái từ gọi là dân dã luôn, đó là ở chuồng, không mặc gì hết. Và trên tay của người thanh niên này á, đang cầm một con sóc để lọ, mà chúng ta hãy gọi là sạc cục á. Đó. Và người đàn ông này bắt đầu sạc cục. Thì khi mà mình á, thấy cái hình ảnh đó đầu tiên á, trong tâm trí của mình nghĩ, coi lần thứ 3 luôn, mình coi lại cái hành động đó, mình cảm giác như nhân vật này á, là một con thú vậy các bạn. Không còn một cái gì gọi là con người trong lúc đó nữa. Nó giống như là đến cái mùa giao hoang, đến cái mùa sinh sản á, là nhiệm vụ của một con thú phải làm như vậy thôi. Mình không có cảm giác đây là một con người. Và bất ngờ kế bên anh ta cũng xuất hiện một thằng đàn ông khác, cũng trong tình trạng y chang luôn. Uống chờ, ok. Và trên tay của người đàn ông này á, đặt lên ngực của người đàn ông nằm ngửa. Và người đàn ông nằm ngửa đó tên là Nguyễn Xuân Đạt. Thì cái hành động đặt lên tay á, có nhiều người nói với mình rằng á, đó là cái gọi là cố định vị trí trước khi mà hành xử. Nhưng theo mình là khác. Mình cảm giác giống như á, là cái dấu hiệu mà đặt lên ngực các bạn, nó giống như đang tận hưởng lây cái cảm giác mà Đạt truyền qua vậy đó, trong lúc mà Đạt đang sạc cục. Và còn một cái suy nghĩ thứ hai nó lóe lên trong đầu của mình nữa. Đó là nó giống như là bạn đang nuôi một con thú rất là lâu năm vậy đó, nuôi một con gà, nuôi một con heo đó. Chờ cái đến lúc mà phải làm thịt đó là các bạn làm luôn. Và cái con thú, con heo đó, con gà đó, nó không có biết, nó vật vô tri mà, nó không có một cái nhận thức là cái sự nguy hiểm đang xung quanh nó. Nó cứ để bạn vuốt ve vậy đó. Trong cái khoảnh khắc video các bạn, mình coi tất cả là 40 lần và zoom slow motion luôn. Nó có đủ hết cái gia vị về tâm lý của một con người, chỉ ngắn gọn như đó thôi. Không cần coi sâu hơn, các bạn coi kỹ, coi nhiều lại, các bạn thấy cái body language, cái cơ thể ngôn ngữ là các bạn sẽ hiểu được cái tâm lý của hai người này. Rất là biến thái các bạn. Và mình chỉ cộng cho Đạt 2-3 điểm là một tư duy của một con người thôi. Khi mà Đạt nói ra những câu cuối cùng, đó là con sóc ra. Thì vừa khi mà nói con sóc ra đó, thì người đàn ông bên cạnh đó là đang không mặc gì luôn các bạn nha, mà ngồi là ngồi chằng hãng nữa, ngồi chằng hãng vậy nè. Đó, hai chân để dưới đất vậy nè. Bắt đầu cầm hàng nóng lên. Thì mình đặt tên cho cái thằng này là thằng Phay đi. Ok. Nó quất tất cả là 6 nhát rưỡi vào bộ chỉ huy của Đạt.
Để mình nói các bạn nghe nè, ầm và ầm. Cắt ở đây á, là lúc là cái bộ chỉ huy của Đạt á, với lại cái người của Đạt á, là đã rời ra rồi, nhưng mà nó còn dính một miếng da. Thì cái nhát rưỡi đó là cứa một cái cho nó xong luôn cái phần còn lại. Rồi sau đó cái thằng Phay này á, nó cầm cái bộ chỉ huy của Đạt á, nó giống như là một cái thằng mà trong cái lò mổ heo các bạn không, tức là lấy được cái đầu con heo đó bây giờ cầm đi thôi để làm chuyện khác, như một công việc gọi là làm hàng ngày của nó vậy đó, giống như ngoài chợ vậy đó. Và dĩ nhiên là Coca-Cola rồi siro rồi đầy nhà luôn, một cách lênh láng và rất là bệnh hoạn. Thì nhiều bạn coi xong á, và có một em tâm sự với mình nói rằng là em nghĩ là Đạt có thể là còn sống trong khoảng 30 giây đầu khi mà cái bộ chỉ huy và cái người rời đi. Thì mình xin lỗi em này luôn, 4 đến 5 giây thôi là Đạt đã đi rồi, chứ không có cần gì đâu. Bạn nào mà học BJJ á, Jiu-Jitsu á, các bạn biết là vậy nè, khi mà các bạn bị siết cổ á, trong vòng khoảng 5 giây á, là cái oxy không lên được não là các bạn ngất rồi. Thì không có chuyện mà Đạt có thể sống được hơn 30 giây. Hoàn toàn không thể. Nếu mà mình coi slow motion á, cái dây mình không khuyên các bạn coi các bạn nha. Nhớ Forbes nói lỡ miệng nhiều câu trong đây mà không khuyên coi cái kiểu này. Thì cái dây thứ 5 á, mà nó bùm xuống á, là các bạn thấy á, cái gương mặt của Đạt á, là thể hiện cái sự đau đớn luôn. Cái sự đau đớn tột cùng luôn. Nhưng mà cái đó nó sâu quá, nó quá sâu rồi, nó cực kỳ nó sâu rồi. Cho nên á, là không thể kháng cự cơ thể được nữa, coi như là hai tay là lụi xuống luôn đó. Đó là nhát đầu tiên. Cái nhát thứ hai đó là bắt đầu Đạt mất ý thức. Mất ý thức nhưng mà vẫn còn một cái sự sống le lỏi trong đây. Cái nhát thứ ba và nhát thứ tư á, thì các bạn thấy á, cái hai tay nó quýu lại vậy nè. Nó quýu lại vậy luôn nè. Nó quýu vậy nè, đó, nó quýu vậy luôn. Các bạn coi bài Yến, giật xuống nó quýu vậy đó. Nó cho người xem một cảm giác là cái cơ thể nó đang đau đớn. Không phải các bạn, không có đau đớn đâu. Nó cũng có đau á, nhưng mà phần nhiều á là do cái tủy xương sống á, đằng sau lưng nè, và cái bộ não nó mất kết hoạt với nhau, thì làm cho cái cơ thể con người á, nó bị sốc điện. Và đó cũng là cái thời điểm mà Đạt chính thức ra đi luôn, sau nhát thứ tư. Còn nhát thứ 5, thứ 6 á, là để cho làm hẳn luôn, là đứt lìa luôn. Còn về cái phần tay đặt lên ngực nè, trong cái lúc mà trước khi mà Đạt kêu là tao có con sóc ra đó, thì cái thằng này đặt tay lên ngực đúng không? Nó đặt lên ngực rất là bình thường, và nó còn sờ qua nữa, các bạn ý, nó sờ rất là nhẹ. Thì khi mà nó phát động nhát thứ nhất đầu tiên á, đúng không? Tay nó rút ra liền luôn. Chứng tỏ là mục đích lúc đầu cái tay không phải là để cố định, mà để cảm nhận thôi. Cảm nhận con vật sắp bị hành xử, hoặc là cảm nhận cái sự sung sướng một người đàn ông đang truyền qua. Rồi sau khi mà nhát số 1, nhát số 2 xuống rồi đó, thì cái tay bắt đầu mới dịnh gần cái này nè, cái phần cổ áo nè, đó, để cố định lại, đó mới là cố định. Rồi 3, 4 cũng không để tay xuống ngực luôn. Nhát thứ 5 á, bắt đầu mới để tay lại, đó là cố định mà thôi. Thì sau cái video mà gọi là bệnh hoạn kinh khủng đó, bắt đầu chúng ta sẽ thấy nhiều cái hình ảnh hơn. Hình ảnh đầu tiên á, đó là một cái món ăn nó gọi là ngầu piến. Mà dĩ nhiên là cái ngầu piến ở đây không phải của con bò rồi. Rồi sau đó chúng ta còn thấy á, là cái thằng Phay á, sau khi mà nó xử Đạt xong, nó còn ôm cái bộ chỉ huy của Đạt á, lên người nó. Và cái vai nó có ghi là ngày ấy 13 tháng 9. Rồi nó còn độc hơn nữa, nó chụp một cái tấm hình, đó là nó để cái bộ chỉ huy của Đạt ngậm cái con sóc của Đạt, mà nó là người nhét con sóc vào. Rồi còn nhiều tấm hình á, là bộ chỉ huy một nơi và cơ thể người ở một nơi khác nhau. Nó tạo ra một cái có thể gọi là kinh dị, kinh hoàng cho người xem. Và mình nghĩ khi mình nói đến đây á, là chắc chắn cái video này không thể kiếm tiền được rồi, và sẽ bị dán mác chắc là 18 cộng luôn. Nhưng mà mình muốn chia sẻ thật lòng những gì mình nghĩ luôn. Và mình cũng không có nhắm là mình sẽ kiếm được tiền trong video này nữa. Và bây giờ chúng ta hãy tìm hiểu về con người của Đạt, về cái khoảng thời gian có trên mạng xã hội. Đó là cái mà chúng ta biết nhiều về Đạt thôi. Nhưng mình xin nói các bạn biết luôn nha các bạn, những cái gì mà các bạn coi trên online á, là những cái mà tụi hung thủ á, cho các bạn thấy. Còn đằng sau đó là một cái bức màn đen tối. Nhưng chúng ta không có chứng cứ nhân chứng vật chứng. Chúng ta đành đoán mơ hồ mà thôi. Thì đầu tiên á, đó là năm 2020
là Đạt đã có dấu hiệu về vấn đề tâm lý. Đó là cái giai đoạn bắt đầu. Thì Đạt có tất cả là 2 cái Facebook. Một cái Facebook bây giờ đã mất rồi, và một cái Facebook nó còn tồn tại. Thì cái Facebook đã mất rồi á, nó có những cái dòng chữ nó rất là bệnh hoạn. Đó là tôi muốn bị mất bộ chỉ huy. Nó ghi thẳng trên câu dưới luôn. Nó ghi thẳng lên mặt vậy luôn. Và trên cái profile á, thì nó có một cái thớt. Và cái bên cái thớt là một cái rìu. Thì chắc chắn các bạn đã biết hết rồi. Và trong khoảng thời gian này á, thì Đạt rất thích mò mẫm vô những cái dark web, hay là những cái web mà nó có nhu cầu để tìm bạn tình. Bao gồm là bú chéo nè, bú thẳng, bú dọc nè. Đó là level nhẹ nhất. Còn cao hơn á, đó là sinh hoạt tùng dịch với mức độ là nặng nề. Và cái thứ ba, đó là cái ước mơ của Đạt là muốn kiếm một người nào đó để lấy cái bộ chỉ huy của mình, nhưng phải là một cô gái cực kỳ xinh đẹp. Nhưng mà cô gái xinh đẹp nào khùng điên mà làm cho Đạt được cái điều này? Hoàn toàn không có. Thì mình có tìm hiểu được thông tin, biết được á, là thực sự trước năm 2020 á, là 2018, 17 á, 16 á, Đạt đã có những cái vấn đề tâm lý rất là bệnh hoạn. Đạt có quen một cô bé sinh khoảng là 2K3, K4 gì đó. Quen trên mạng thôi, và hai người này hay nói chuyện với nhau. Cô bé này chia sẻ với Đạt á, là có sở thích á, đó là dùng một cái vật nhọn hay là lưỡi lam đi để cắt vào cái chỗ, các bạn hiểu mình nói đúng không? Cái chỗ đó của mình thì mới gọi là giải thoát được, mới là đỉnh cao được. Và Đạt đáp lại á, là Đạt cũng rất thích coi những cái hình của lính Mỹ mà bị bắt ở Iraq hay là Afghanistan á, mà bị lấy mất bộ chỉ huy á. Đó, Đạt bị kích thích bởi những cái đó. Và Đạt hỏi rằng nếu mà một ngày kia mà mình sặc cục á, rồi mà bị cái đó nó làm thiệt á, tức là Đạt đã thích để cái đó lên đầu của mình rồi nha, để cà qua cà lại các bạn không, cho nó có cảm giác phê phê gì đó. Nhưng mà Đạt nghĩ rằng không biết mà nó phục luôn một cái là không biết nó sướng cỡ nào nữa. Thì từ đó cái tâm lý nó bất ổn rồi. Vậy không biết lúc nào Đạt mò mẫm vô những cái trang web đen á, càng ngày nó càng nặng hơn, đến lúc mà Đạt công bố luôn là mình muốn được như vậy. Cho đến bất ngờ vào năm 2025, vào tháng 1, tài khoản Facebook của Đạt công bố rằng á, là còn 3 tiếng nữa sẽ thực hiện. Thì 3 tiếng ở đây á, tức là Đạt sẽ bị xử sau 3 tiếng nữa. Nhưng theo mình đây chỉ là một cái công bố để đăng lên một cái video mà thôi, chứ đó không phải là cái thời gian mà Đạt bị xử thật. Và bất ngờ tháng 6 á, năm 2025 á, thì cái Facebook chính của Đạt á, ghi rằng là Facebook này sẽ không còn tồn tại nữa. Mình cho rằng cái này không phải là do Facebook họ lấy xuống vì nội dung là độc hại, mà là do băng nhóm, những kẻ mà gây án ra đã lấy cái Facebook của Đạt và xóa cái Facebook này đi để giấu tội, để chuồn đi. Nói chung là nói đơn giản từ casual các bạn, tại vì mình là go with the flow mà. Thì trong khoảng thời gian từ tháng 2, tháng 3, tháng 4, tháng 5 á, thì mình không có tìm hiểu được là Đạt có post cái gì trên Facebook hay không. Nhưng mà giai đoạn tháng 1 á, là người ta nghĩ rằng Đạt đã ra đi rồi. Tuy nhiên á, cái Facebook của Đạt vẫn nhắn tin cho người khác các bạn nha, mà không có nhắn tin bằng bài post, mà nhắn tin riêng. Thì trong đó có một tin nhắn mình đọc được á, là Facebook của Đạt có gửi cái hình mà cái bộ chỉ huy của Đạt nè, với lại cái người rời ra, gửi cho một bạn nào đó và nói rằng là gì nè: em thấy anh làm vậy có hay không? Đạt nó sướng tới mức mà khi nó ra đi á, mà nó còn lên đỉnh nữa. Thì qua đó là em thấy được là Đạt nó đã sướng cỡ nào khi anh làm như vậy. Bệnh hoạn thiệt luôn các bạn. Và mình còn coi nhiều tin nhắn trong thời gian đó luôn. Thì qua đó các bạn có thấy được á, là trong cái thời gian từ tháng 2, tháng 3, tháng 4, tháng 5 á, Facebook của Đạt vẫn hoạt động, nhưng mà nó truyền những cái hình ảnh đó đi cho những người có nhu cầu xem. Và chính thức có lẽ tháng 6 là nó không còn hoạt động nữa. Ngoài ra mình còn tìm hiểu được á, là nguồn gốc của Đạt á, là ở miền Bắc. Đạt bán hải sản cho một cái chợ ở Phùng Khoang, nói chung là tỉnh Thái Bình, huyện gì đó mình quên rồi. Đó, mình biết vậy thôi. Nhưng mà dĩ nhiên đây là những thông tin mà chưa có được kiểm chứng. Thì đó là cái quá trình mà về cuộc sống cá nhân của Đạt ở trên mạng xã hội và một ít tiểu sử cá nhân. Thì bây giờ chúng ta hãy nói về cái khung thời gian để gây án. Ai cũng thừa biết cái vấn đề này phải có hơn 5 người tham gia. Chắc chắn mình không tin là có một thằng phay nào đó mà nó phay đủ 6 cái rưỡi
nó còn thời gian là clean up, dọn dẹp, quay phim, upload, bỏ lên dark web. Mình tin rằng á, là nó đã có kiếm tiền thêm từ cái xác của Đạt nữa. Còn cái dark web bán $700 có cái clip của Đạt á, nó chỉ là một cái kiếm tiền thêm mà thôi, cho cái kiếm tiền trước đó. Cho nên nếu cái vụ án này á, mà nó xảy ra ở tại Việt Nam thì cái cảm quan của mình nha, là phải trước 6 tháng kể từ tháng 1 năm 2025. Còn nếu ở nước ngoài á, là phải khoảng 3 đến 4 tháng trước tháng 1 năm 2025. Mình không tin là nó xảy ra trong vòng tháng 1 hay tháng 2. Không tin các bạn. Tại vì hung thủ cần phải có thời gian để mọi chuyện lắng xuống, clean up sạch sẽ, tất cả mọi thứ. Cái thứ hai, đó là địa điểm gây án ở đâu. 80% những các bạn biết về cái vụ án Nguyễn Xuân Đạt á, các bạn đều tin rằng 100% là vụ án xảy ra tại Việt Nam. Thứ nhất á, vì cái nền nhà. Thứ hai là về nước rửa chén, rồi cái ghế, rồi cái cách hành xử. Nói chung là các bạn coi nhiều cái kênh và diễn đàn nói về vấn đề này rồi. Nhưng cá nhân của mình nghĩ á, là mình đứng ở 20% còn lại. Mình có cái niềm tin đâu đó là xảy ra ở tại nước ngoài. Có thể là ở những cái vùng mà khó kiểm soát, giống như Campuchia, thậm chí là Trung Quốc luôn. Nhưng mình nghĩ Trung Quốc nó hơi bị khó bây giờ, Campuchia thì dễ hơn. Tại các bạn vậy nè, một con heo các bạn mua về 5 người hơn ăn 1 ngày không hết, 2 ngày không hết, 3 ngày không hết đâu, nhiều lắm. Và để dọn con heo đi đã khó rồi. Đằng này là một ông trung niên 36 tuổi. Ok, nó khó hơn rất là nhiều. Mình biết xung quanh á, là hiện trường á, nó là bên Việt Nam, nhưng mà hung thủ đủ thông minh. Và mình nói các bạn biết rằng đây không phải là lần đầu tiên họ làm chuyện này. Họ làm chục lần rồi. Mình sẽ giải thích vì sao sau. Cho nên là tụi nó rất là hay để làm một cái hiện trường giả. Có thể đó là một cái studio các bạn. Dân nước nào thì nó làm cái studio của dân nước đó. Nó dư sức nó làm. Tụi này là một tập đoàn mà. Cho nên nếu mà xảy ra ở bên Việt Nam á, phải là một chỗ cực kỳ vắng vẻ. Tại mình về Việt Nam mình chơi mình biết. Ở trong thành phố á, là rất là ồn ào. Và camera là chạy bằng nồi cơm điện. Hàng xóm biết tất cả mọi thứ của nhau hết. Nếu phải xảy ra là một chỗ cực kỳ vắng vẻ luôn. Còn không á, là phải ở nước ngoài. Vậy thì cuối cùng á, hung thủ là ai? Không biết. Ok, biết nó làm gì nữa. Nhưng mà có 3 cái Facebook á, được cho nghi ngờ là hung thủ, hoặc là có liên quan đến hung thủ. Thì thực tế á, 3 cái Facebook này á, được khẳng định rằng đã từng là nạn nhân giống như Đạt luôn. Tức là họ từng thời gian á, là cũng giống như Đạt. Rồi sau đó họ bị một người khác làm như Đạt, nhưng mà cách thức khác, hành động khác. Và nhiều khi kết quả nó cũng khác tí xíu luôn. Rồi họ chiếm Facebook của những người này, và sau đó tìm cách tiếp cận Đạt. Có nhiều bạn cho rằng á, là cái hình xăm á, nó ghi là ngày ấy, ngày 13 tháng 9. Có thể là ngày của một nạn nhân trước giống như Đạt, hoặc thậm chí là ngày của Đạt luôn. Và đây là một người Việt Nam. Theo cá nhân của mình đó các bạn, không hẳn cần phải là người Việt Nam. Các bạn coi kỹ cái video, các bạn thấy cái âm thanh của nó sẽ bị khác rất là nhiều. Nó bị pha rất là nhiều. Âm thanh nó chèn tiếng xe gắn máy vô được mà. Nó chèn vô được hết mà. Và các bạn để ý một điều vậy nè, là cái chữ đó có thể là ghi được luôn, chứ không có phải là không nhất thiết phải hình xăm. Và khi mà Đạt nói câu con sóc ra đó, cũng là một cái dấu hiệu cho tụi nó hiểu rồi. Còn muốn biết dấu hiệu rõ hơn á, các bạn thấy Đạt á, sau khi nói con sóc ra đó, đó là Đạt ngửa cổ lên vậy nè. Các bạn nào coi trên 10 lần, không, 3-4 lần các bạn calm down, các bạn coi, các bạn thấy y như mình nói luôn, ngửa cổ vậy nè. Đó, đây là một cái dấu hiệu sẵn sàng mời gọi luôn. Thì không hẳn là hung thủ phải là người Việt Nam. Nhưng mà mình nói rồi, cảm quan thì thực sự của mình cũng tin nó là người Việt Nam phần nào. Ok. Và đây là những cái kinh nghiệm, những cái trải nghiệm của mình trong vòng 1 tháng khi mình nghiên cứu về Nguyễn Xuân Đạt và nghiên cứu về những cái web đen. Trong quá trình mình nghiên cứu á, thì mình có quen được một cái em trai. Em này có một cái quán cà phê bán vỉa hè thôi. Và mình có verify nói chuyện với em này rồi. Và mình
thông tin em này thì khá là thật. Theo mình tìm hiểu thôi, thì em nói trong cái giai đoạn mà cái Facebook chính của Đạt á còn hiệu lực á, đó, thì em có vào em comment, em nói là sướng cỡ nào mà làm đùng khùng điên như vậy. Thì tự nhiên bất ngờ có một cái Facebook khác á, nó ghi xuống dưới luôn, đó là rất sướng lắm. Thì em này em comment lại một câu, sướng là sao, kể nghe được không? Thì mình nhớ là như vậy. Thì bất ngờ cái Facebook đó nó ghi là để inbox. Thì khi mà vào á, chào hỏi 2-3 câu thôi, chào hỏi 2-3 câu thôi, và họ gửi những cái hình ảnh cực kỳ bệnh hoạn luôn. Dĩ nhiên không phải là hình ảnh của Đạt, mà em đó gửi cho mình coi một thằng đàn ông bị xích lại như một con chó, không đi bằng 2 chân mà bò, và con sóc của người đàn ông này á, bị kẹp bằng xích nè, móc nè, nói chung là dây điện, rồi nói chung là roi điện, nói chung là những cái gì mà bệnh hoạn nhất á, là gọt dung chung vô con sóc của người đàn ông đó. Rồi còn có hoa nở nữa bạn, hoa nở ra màu luôn á. Và người đàn ông đó bò. Mình có can đảm á, phải can đảm mà là chịu khó biết biến thái tí xíu để vô click vô là coi họ nói chuyện gì với nhau. Thì cái người đàn ông lạ mặt á nói rằng là mày thấy sướng không? Cái người bên kia chùm đầu nói á, đang bị xích lại như con chó thì nói sướng lắm. Rồi mình có coi cái đoạn nói chuyện với hai người này luôn. Thì cái em trai bán cà phê này nói á, là tại sao ông làm như vậy? Ông đang ở đâu? Tôi sẽ gọi công an đến để giải quyết cho ông. Cái Facebook nói á, là tụi tôi đang ở bên Việt Nam và có rất là nhiều người như tụi tôi. Và tụi tôi muốn như vậy, thích như vậy, đam mê như vậy. Và còn một vài hôm nữa thôi, chúng tôi sẽ được chuyển đến một cái chỗ khác, một đất nước khác để ra đi giống như Đạt. Và từ cái đoạn đó xong á, là em trai này nhắn không còn trả lời nữa. Khi mình đọc được cái đoạn tin nhắn đó xong á, mình nghĩ rằng là vậy nè, cái người nhắn, cái người gửi á, không phải là kẻ bị hành hạ, mà là kẻ đang chủ động hành hạ. Tức là khi mà các bạn vô những cái trang web đen á, những trang web biến thái á, thì sẽ có nhiều người theo dõi bạn quanh đó. Bạn chỉ cần trả lời, bạn là một thành viên mới, các bạn ghi vài câu, họ thấy các bạn là một con mồi tiềm năng, thì sẽ gửi những cái hình bệnh hoạn cho các bạn coi. Thì biết đâu các bạn là một người biến thái sao, thích cái đó làm sao. Thì khi các bạn coi, các bạn ghiền đúng không? Thích mà, ok. Các bạn sẽ có nhu cầu tìm kiếm thêm, là các bạn sẽ xuống dark web để trả tiền để coi thêm những cái này. Rồi sau đó đó, nếu mà các bạn mà bị nặng quá như Đạt đó, các bạn sẽ tự muốn trở thành một người trong cái clip đó luôn. Tức là lúc đầu các bạn là một khách hàng, và sau đó đó các bạn sẽ trở thành một công cụ kiếm tiền cho tụi nó. Nó giống như một cái vòng luẩn quẩn các bạn, có cung và có cầu. Thực tế á, cái môi trường này á, nó đã áp dụng với rất nhiều thứ trong cuộc sống rồi. Các bạn vào Facebook đúng không? Các bạn vào những cái diễn đàn online trên mạng đúng không? Thì Facebook á, nó có thuật toán, các bạn thích cái gì á, nó cho các bạn coi đến đó. Đến một ngày kia các bạn theo dõi cái cô gái đó luôn, hay là theo dõi cái sản phẩm đó luôn, thì tụi nó cũng làm y chang như vậy. Có điều cái mô hình tụi nó nhỏ hơn mà thôi. Tụi nó phải manual tự làm, tức là người làm chứ không phải là AI làm hay hệ thống làm. Tại vì nó là một cái cộng đồng bệnh hoạn rất là nhỏ. Các bạn để ý á, không phải để ý nữa, các bạn không nên coi cái này. Thì có một cái trang web nó gọi là một cái trang web nó ghi là Phật Pháp luôn các bạn. Má bá đạo thì nó ghi Phật Pháp luôn á. Mình không ngờ nó dám chơi tới vậy luôn, ghi Phật Pháp. Thì trong trang web đó thì Đạt ghi một câu là mình muốn bị mất bộ chỉ huy. Thì lúc đó tự nhiên á, có một cái cô gái á, trong đó nhắn xuống em cũng muốn được như anh. Thì vừa nhắn xong á, có một cái người á nhắn lại một cái liền luôn, muốn chuyện đó không khó. Và cái người này là cái người được cho là nghi ngờ là hung thủ, hoặc là cái người mà có liên quan đến hung thủ nha. Và đặc biệt cái người này nè là luôn xuất hiện trong Facebook của Đạt, chứng tỏ là có một cái thời điểm nào đó Đạt chính là một cái con mồi nhữ để mang đến những người khác bệnh hoạn, rồi cho cái tội ở trên á, cái tội cầm đầu á, nó sẽ nhận biết được đây có phải là đối tượng tiềm năng để kiếm tiền hay là biến thành công cụ hay không.
chứng tỏ một điều rằng á, là Đạt không phải là người đầu tiên. Nhưng vì sao Đạt lại nổi tiếng, mình sẽ giải thích cho các bạn hiểu sau. Đây là cái suy nghĩ của mình vào cuối video. Thậm chí á, trong lúc mình làm cái video này á, tự nhiên có một cái Facebook lạ nó nhắn cho mình các bạn. Và từ đó Pháp cũng biết rằng á, trong cái thế giới bệnh hoạn á, tụi nó biết Pháp rất là nhiều. Nó nhắn là anh hãy điều tra thêm để thông cảm với những người này. Và nó cũng gửi qua một số hình bậy, hình gọi là biến thái cho mình coi luôn. Và những cái video nhỏ 5-6 giây. Và mình biết rằng đây là những cái video kích thích để cho một người có tâm lý bất ổn họ xuống họ coi và họ đi sâu vào cái này hơn nữa. Qua đó ta có thể thấy được gì? Trong cái giai đoạn mà từ tháng 1 đến tháng 6 á, cái Facebook của Đạt là một Facebook truyền tải những cái hình ảnh đó để kiếm cái gọi là cái nguồn đầu vào cho cái tụi này. Đó là suy nghĩ của mình các bạn nha. Và trước đó không chừng Đạt là một thành viên từ rất là lâu rồi. Vậy cuối cùng á, cái tâm lý của hung thủ là những người ra sao, như thế nào? Theo cá nhân của mình nghĩ á, đây là những người trong quá khứ có thể đã bị lạm dụng hoặc là ép đi lạm dụng người khác, hoặc là cả hai luôn. Từ đó họ có cái cảm giác là căm ghét những người bị lạm dụng hoặc là những người giống như mình. Thậm chí á, họ cho rằng á, khi mà đối xử với ai như vậy á, đó cũng là một cách giải thoát cho người ta, gây cái sự sung sướng cho người ta, giải thoát cho người ta. Hoặc là đó là, nói chung là họ bị rối loạn nhân cách các bạn. Có thể là họ có những cái tư chất mình vừa nói trong một lúc luôn. Và trong cái group của họ đó, ok, đôi khi 20 đến 30%, thậm chí 40% là người của tụi nó luôn. Cứ nhắn qua nhắn lại với nhau, làm những cái account giống nhau. Tức là mình tự nhắn cho mình, hoặc mình nhắn cái thằng bạn của mình mà nó cũng biết mình nhắn cái gì luôn. Rồi họ tự sướng với nhau luôn, một cách biến thái trong cộng đồng đó. Vừa để kéo người khác vào, vừa mình tự nhắn cho mình luôn, để tạo ra một cái vũ trụ đó, gọi là ái kỷ các bạn. Mình nghĩ đến như vậy luôn đó. Đó là tâm trạng, đó là mình nghĩ của những người này. Còn về cái thằng mà Phay Đạt thì sao? Riêng cái thằng này á, thì mình cảm thấy đây là một con người không thể hòa nhập được trong xã hội. Thứ nhất, nó là một cái thằng cực kỳ thích. Cái đó là không thể nào mà chối cãi rồi. Và mình nghĩ ở ngoài xã hội á, nó cũng không có thể là kiếm được những công việc bình thường. Nó cũng không có thể hòa nhập được với gia đình, thậm chí là không có gia đình luôn. Thì mới có những cái tâm lý như vậy mà thôi. Nhưng mà trên camera thì nó lại khác. Ở ngoài thì nó lại khác, không hòa nhập được các bạn. Những loại người này không bao giờ tập trung làm được dễ dàng, không hòa nhập được xã hội. Không có tự tin để làm một công việc phổ thông bình thường. Và cuối cùng thì chúng ta hãy nói về nhân vật Nguyễn Xuân Đạt. Có thể những gì mình nói ở trên là hoàn toàn không chính xác. Thì đến bây giờ chúng ta vẫn chưa biết đó có phải thực sự là Nguyễn Xuân Đạt hay không. Theo mình biết được là Nguyễn Xuân Đạt ở tỉnh Thái Bình, làm nghề bán hải sản ở chợ Phùng Khoang gì đó, nhưng mà chưa ai chứng minh được. Và khi mà gọi trưởng thôn á, thì nói rằng Đạt đã đi khỏi nhà 5 năm rồi, nhưng mà cũng chưa chứng minh được. Và liệu đó có phải là trưởng thôn hay không, hay là cái tin tụi nó tung ra. Nhưng mà chúng ta cứ cho là đó là Đạt đi, ok. Và một nguồn tin mình biết nữa là Đạt 36 tuổi. Đạt là một người đạo Công giáo. Đạt không dám tự bốn, ok, tự ra đi đó. Đạt thấy bản thân của mình là sự nhục nhã của xã hội. Và Đạt đã có rất là nhiều căn bệnh trong con người của mình. Thì mình với em gái này có coi nhiều cái tin nhắn của Đạt. Khi mà Đạt lang thang trên các diễn đàn đòi búa chéo rồi búa dọc này kia đó, thì mình nghĩ rằng Đạt có thể đã mắc bệnh tùng dịch, rất là nhiều bệnh tùng dịch. Còn cá nhân riêng của mình mình nghĩ đôi khi Đạt đi làm đĩ luôn á, ok các bạn. Bán ngoài chợ là part time, còn full time là làm đĩ, hoặc là ngược lại. Nhưng mà có một em trai khác nói với mình anh dù nó tệ như thế nào đi chăng nữa thì cũng không thằng điên nào mà làm vậy hết trơn á. Trên đời này không có một thằng điên nào mà muốn bị mất bộ chỉ huy một cách đau đớn như vậy hết trơn á.
Không có anh. Thật sự là có em. Cái dopamine của con người á, nó làm con người ghê lắm. Mình từng làm một cái video mà các bạn biết là mình đi qua nhiều cái khu gọi là phê pha đó, chích choát á. Đó. Các bạn biết á là chơi mà cắt tay luôn mà. Dopamine là một cái tạo cái sự sung sướng cho con người. Và khi nó cần là con người bất chấp tất cả. Nó xảy ra với lại mọi hình thức của con người, bao gồm chơi game nè, uống bia nè. Các bạn nghiện càng nhiều thì cái dopamine đó nó càng cao, nó bắt các bạn phải làm cái hành động đó rất là nhiều lần. Nhưng mà dĩ nhiên là cái level của Đạt là level top rồi. Thì tại sao là như vậy? Mình tin rằng trong quá khứ Đạt có một cái cú sốc rất là nặng nề. Những cái cú sốc, những cái điều mà các bạn thấy trong cuộc đời nó sẽ mang ra cái tính cách của mình. Tuy nhiên có thể nó còn đi xa hơn nữa. Đó là nằm trong bụng mẹ, hoặc là một cái tiềm thức nào đó của người đi trước. Mình không cố ý nói hai bác, ba mẹ của Đạt là người xấu các bạn nha. Mình thí dụ như nè, nếu mà các bạn là một người sợ độ cao, hoặc là ba mẹ các bạn là người sợ độ cao, đẻ ra các bạn sợ độ cao, đúng không? Hay là mẹ các bạn ghét ăn cái món gì đó, để các bạn cũng y chang vậy luôn. Khi mà cái người phụ nữ các bạn họ mang thai đứa nít thì họ có một cái chấn động trong cuộc sống. Họ bắt buộc phải thay đổi cái suy nghĩ của mình, cái hành động của mình để duy trì cuộc sống đó. Thì cái tính cách đó có thể là nó mang luôn cho đứa con luôn. Vì con với mẹ cùng một dòng suy nghĩ mà. Hoặc là trong đầu của người ba hay người mẹ đó, nó có một cái tính cách gì đó nó tiềm ẩn từ trong quá khứ rồi, nhưng mà hai người họ ém xuống được. Họ ém xuống được. Nhưng mà họ có thể truyền cái tính cách đó cho đứa con. Và khi mà đứa con ra đời gặp cái môi trường không hoàn hảo thì cái tính cách đó nó phát triển rộng ra. Bản thân của mình mình có đứa con thứ hai của mình thì cái tính tình của mình bắt đầu thay đổi rất là nhiều khi mình 28 tuổi, 29 tuổi. Và kỳ lạ các bạn, đứa con thứ hai của mình nó có cái tính cách đó của mình luôn. Nhưng mà đứa trước nó không có. Đứa trước nó mang cái tính cách cũ của mình hơn. Thì qua đó các bạn có thể thấy được là cái quá khứ của Đạt nó đã có một cái điều gì đó nó rất là bí ẩn rồi, đen tối rồi. Có thể là từ nhỏ Đạt bị lạm dụng, hoặc là một cái gì đó nó xa hơn nữa, trước nữa. Hay maybe trong bụng mẹ Đạt gặp một cái gì đó nó bị khủng hoảng, hay là ba của Đạt bị một cái khủng hoảng trong cuộc sống mà họ dồn, họ vượt qua được, nhưng mà truyền lại cho Đạt và Đạt không vượt qua được. Tóm lại là vậy nè, Đạt là một người thấy cái cơ thể của mình không có giá trị. Nó giống như là một thứ rác rưởi vậy đó. Và Đạt chỉ cảm thấy là mình được chấp nhận và mình được thỏa mãn khi mà người khác thỏa mãn trên cơ thể của mình. Người khác dùng cơ thể của mình để thỏa mãn thì Đạt mới cảm nhận được mình tồn tại và mình thỏa mãn theo. Cho nên đôi khi Đạt không hẳn là LGBT các bạn, mà Đạt chơi láng luôn. Đạt chơi láng luôn để được hành hạ. Và từ cái hành hạ đã thấy là mình được chấp nhận và mình cũng thỏa mãn theo. Để rồi một cái dịp tình cờ bệnh hoạn nào đó, Đạt mò mẫm được những cái video của một anh chàng lính Mỹ bị lính Afghanistan hay lính Iraq lấy mất bộ chỉ huy. Và Đạt thích được như vậy. Đạt thấy phấn chấn. Nhưng mà Đạt thích là Đạt thích cảm giác của cái người bị hành hạ, chứ không phải Đạt là cái cảm giác của cái người mà đang hành hạ người kia. Tức là Đạt không thích cảm giác của hung thủ, mà Đạt thích được giống như nạn nhân. Và từ đó trong cái ý nghĩa của Đạt luôn muốn thành nạn nhân luôn. Nhưng nó cũng chưa đủ. Đạt hiểu rằng cuộc đời của mình không có gì gọi là hạnh phúc cả, không có gì gọi là sung sướng cả. Tiền bạc, vợ chồng, con cái, tài sản, Đạt không có gì cả. Đạt cũng chả cần, và Đạt cũng nghĩ Đạt không có nổi luôn. Đạt thấy cái sự sung sướng duy nhất của Đạt đó là sạc cục. Chỉ có sạc cục mới lên được đỉnh mà thôi, mới là niềm yêu thích mà thôi. Vậy thì tại sao mà không sạc cục rồi ra đi luôn? Như vậy có phải là mãn nguyện hay không? Tại vì mình thấy cuộc đời này không có một mẹ gì sung sướng hết trơn á. Và mình nói cái cuối cùng luôn nè, là tại sao mình nói cái trường hợp của Đạt là đặc biệt. Tại vì theo cá nhân của mình nghĩ Đạt đã thỏa thuận trước với hung thủ rằng hãy tung cái video lên trên mạng để cho mọi người biết được.
Đây là cá nhân của mình nghĩ thôi. Tại vì Đạt từng bị kích thích bởi những cái anh lính của Hoa Kỳ là nạn nhân. Đạt nhìn trong cái màn hình đó, và bây giờ Đạt ước ao trở thành một cái nhân vật đó. Rồi người khác nhìn vào cái màn hình. Các bạn hiểu mình nói không? Và sau đó đó còn được sặc cục rồi ra đi nữa. Đó là những cái gì ước mơ và toại nguyện của Đạt. Đạt thích người ta nhìn vào cái hình tượng của Đạt để coi thường, để sợ hãi và để thỏa mãn cho những người tâm lý như Đạt cũng có luôn. Thì đây là cái mà mình phân tích tâm lý của Đạt. Để mình coi có thêm gì nữa không. Ok các bạn, má bữa nay làm video lần đầu tiên lâu mới ra ngoài ngồi, má phone kêu rồi chó hú cũng hơi sợ các bạn. Má làm về chủ đề quá đạo này nữa. Có một YouTuber từng nói một câu rất là hay: bạn không nên đồng cảm với một kẻ biến thái, vì bạn sẽ tạo ra một kẻ biến thái khác. Đây là đúng các bạn. Và dĩ nhiên những gì mình nói sau đây không phải là sự đồng cảm các bạn nha. Nếu bạn nào mà đã đi quá sâu vào con đường này rồi thì xin lỗi các bạn, chúng ta đéo phải là bạn bè với nhau. Các bạn chơi lầy quá. Nhưng mà mình có nghe một câu chuyện của một em gái các bạn. Em gái này là một người giúp mình gọi là mở ra cái tâm lý của Đạt á. Em gái này nói là em năm nay 25 tuổi rồi. Em biết anh từ cái video gọi là dot web á, dot cỡ nào. Thì chúng chia sẻ với anh luôn á là mẹ của em làm nghề đó. Và em cũng không rõ cái giới tính của ba của em, nhưng mà em nghĩ rằng ba em cũng làm nghề đó luôn. Thì họ tạo ra được em thôi. Và em cũng chả biết đó phải ba ruột em hay không luôn. Nhưng mà em sống chung với họ, em biết sau này họ không làm nghề đó nữa. Tuy nhiên khi mà em lớn lên 18, 19 tuổi á, em dậy thì em bắt đầu có những cái sở thích. Tức là em thích mạnh bạo trong chuyện đó. Và rồi em thấy em ghê tởm con người của mình. Và em quyết định là bỏ nhà ra đi. Và bây giờ em đã rất là ổn. Em không còn nghĩ đến chuyện đó nữa. Em có việc làm ổn định. Nhưng em chưa có bất cứ mối quan hệ ràng buộc nào, hay là chưa có người bạn trai nào bao giờ. Tại vì em sợ rằng là khi mà em có bạn trai rồi đó, thì những cái sở thích đó nó có lòi ra hay không. Thì cá nhân của mình nghĩ em gái này là một người dám chấp nhận sự thật và đang đẩy cái quá khứ của mình đi. Mình không nói bỏ chạy các bạn nha. Bỏ chạy là nó sẽ chạy mãi thôi các bạn luôn. Em mà đang đẩy nè, đẩy mạnh ra, nhưng mà chưa có đẩy bung nó ra được. Thì qua đó mình muốn chia sẻ là những cái em nào đang chiến đấu thành công các em phải cố gắng lên. Ok, anh ủng hộ các tụi em. Tại vì tụi em không phải chiến đấu cho một mình tụi em đâu. Tại vì tụi em đang chiến đấu với những cái vết thương mà các em đã có trước đó. Nó mang theo từ nhiều thế hệ trước và nó gắn vào các em khi các em ra đời rồi. Cho nên đây là một cái cuộc chiến không có dễ dàng. Anh chỉ nói rằng là anh ủng hộ tụi em thôi. Chứ nói mà anh nói là anh cố lên thì nó hơi kỳ, tại vì anh chưa bao giờ trải qua chuyện này cả. Cảm ơn tất cả mọi người đã giúp Forbes làm cái video này. Mình chỉ nêu tên được vài bạn thôi, những bạn mà đóng góp chân thành nhất. Ok. Còn cuối cùng thì mình muốn một câu kết cho Nguyễn Xuân Đạt như sau. Nói gì nói các bạn, Nguyễn Xuân Đạt cũng là cùng lứa với mình các bạn. Một thằng đàn ông 35-36 tuổi, không có cái gì cả. Đây là một cái tuổi gọi là khó khăn của một người đàn ông á. Và mình chỉ nói rằng là hy vọng kiếp sau ok, nếu có thì hy vọng Đạt thành một con người tốt hơn. Ok, new world, new life. Nói chung các bạn, mình không muốn nói những gì xui xẻo nữa. Ok các bạn, thì đơn giản vậy thôi. Xin chào mọi người và hẹn gặp lại mọi người trong một cái clip khác. Tạm biệt.